Người đến tuổi 60 sợ nhất là đánh mất 3 thứ này. Rất nhiều tiền cũng không mua được. Hãy nghe và suy ngẫm. 1. Không có khoản tiết kiệm để nghỉ hưu. Hầu hết mọi người đều chuẩn bị cho quá trình nghỉ hưu của mình khi ở tuổi 60. Từ bỏ công việc và gánh nặng tiền bạc, chúng ta sẽ bước vào giai đoạn tĩnh lặng của cuộc sống nhưng cũng có phần cô đơn. Nếu trong tay chúng ta không có một khoản tiền tiết kiệm nhất định, vậy thì chúng ta sẽ không thể ngừng đau đầu suy nghĩ, chi ly tính toán trong mọi chi phí ăn mặc, sinh hoạt thường ngày và cả các dịch vụ y tế, sức khỏe khác. Có thể nhiều người nghĩ rằng mình có thể sống phụ thuộc vào số tiền mà con cái chu cấp cho cha mẹ, nhưng bao giờ cũng thế, sử dụng và tiêu xài những gì mình làm ra vẫn đem lại cảm giác thoải mái hơn. 2. Mất người thân bên cạnh. Khi bản thân ta già đi, những người quen, bè bạn, người cạnh bên đều là già đi theo năm tháng, đặc biệt là bạn đời của mình. Đó là người đã cùng ta gồng gánh gia đình suốt một thời gian dài, chia sẻ bao trách nhiệm và nhọc nhằn gian khó, cũng là người cùng vui, cùng buồn, săn sóc chăm lo, nắm tay ta đến nuốt những ngày tháng còn lại của cuộc đời. Mất đi người bạn đời bên cạnh là một chuyện đáng sợ. 3. Mất sức khỏe. Thời gian càng trôi qua, chúng ta không chỉ sợ việc già đi, mà còn sợ một điều hơn, thế đó chính là bệnh tật. Còn điều gì khủng khiếp hơn việc mỗi ngày đều bị bệnh lớn bệnh nhỏ cuốn thân, mệt mỏi với thuốc thang và bệnh viện, dù thức ăn có ngon tới mấy cũng chẳng thấy thèm, dù cuộc sống còn tồn tại cũng chẳng thấy vui. Đánh mất sức khỏe cũng đồng nghĩa với đánh mất cơ hội để tiếp tục hưởng thụ những niềm vui thú của đời người, mà thay vào đó là một trái tim và cả cơ thể rã rời u ám. Một vài lời khuyên nếu ai đang ở tuổi 60. Tuy trong rừng có nhiều cây đại thọ cả ngàn năm, nhưng người sống thọ đến 100 tuổi không nhiều. Số người sống đến 100 tuổi chỉ chiếm tỷ lệ là 1 trên 100.000 người. Nếu bạn sống đến 70 tuổi, bạn sẽ còn 30 năm. Nếu bạn thọ 80 tuổi, bạn chỉ còn 20 năm. Vì lẽ bạn không còn bao nhiêu năm để sống và bạn không thể mang theo các đồ vật bạn có. Bạn đừng có tiết kiệm quá mức. Bạn nên tiêu những món cần tiêu, thưởng thức những gì nên thưởng thức, tặng cho thiên hạ những gì bạn có thể cho. Nhưng đừng để lại tất cả cho con cháu. Bạn chẳng thể muốn chúng trở nên những kẻ ăn bám. Đừng lo lắng về những gì sẽ xảy ra sau khi bạn ra đi, vì khi bạn đã trở về với cát bụi, bạn sẽ chẳng bị ảnh hưởng bởi lời khen hay tiếng chê bai gì nữa đâu. Đừng lo lắng nhiều quá về con cái, vì con cái có số phận của chúng và chúng sẽ tự tìm cách sống. Đừng trở thành kẻ nô lệ của chúng. Đừng mong chờ nhiều ở con cái. Chúng tất nhiên biết lo cho cha mẹ, dù có lòng nhưng vẫn quá bận rộn vì công việc làm ăn và nhiều ràng buộc khác nên không thể giúp bạn được đầy đủ. Đừng so sánh với người khác về danh vọng và địa vị trong xã hội và con ai thành đạt hơn con mình. Nhưng bạn có thể so sánh về hạnh phúc, sức khỏe và tuổi thọ. Đừng lo nghĩ về những chuyện mà bạn không thể làm thay đổi, mà lại còn tổn hại cho sức khỏe bạn. Đây chính là những điều mà con người rất sợ mất khi đến tuổi 60. Năm tháng trôi nhanh, cuộc đời không ngắn nhưng cũng chẳng dài. Chớp mắt đã bước sang tuổi 60. Đây là cái tuổi mà tôi quay trở về với chính mình, cái tuổi ngộ ra nhân sinh, cái tuổi chẳng còn gì để tiếc nuối. Tôi của tuổi 60, về mặt suy nghĩ, cũng đã có rất nhiều thay đổi. Người đến tuổi 60 sợ nhất là đánh mất 3 thứ này. Rất nhiều tiền cũng không mua được.
Câu chuyện của một người già nhưng dành cho những người chưa già. Nhân sinh trên đời không cần quá nhiều, đừng quá coi trọng vật chất, bởi vì tất cả cuối cùng đều phải trả lại cho thế giới này. Chỉ bằng xem nhiều sách, ở bên cạnh người thân, yêu mến bạn bè bên cạnh, làm cho thế giới này bởi vì có tấm lòng yêu thương của bạn mà trở nên càng tốt đẹp. Ngày mai tôi phải đi viện dưỡng lão. Không phải bất đắc dĩ thì tôi cũng không muốn đi viện dưỡng lão đâu, nhưng mà từ khi sinh hoạt hàng ngày không còn có thể tự xoay sở, mà con gái vừa làm việc bận rộn vừa phải chăm sóc cháu trai, không rảnh để quan tâm mình, đây dường như là sự lựa chọn duy nhất đối với tôi. Điều kiện sống ở viện dưỡng lão không tệ, một mình một gian phòng sạch sẽ, được lắp các đồ điện đơn giản thực dụng, đầy đủ các loại phương tiện giải trí, đồ ăn cũng ngon miệng, phục vụ rất chu đáo, bày trí xung quanh cũng rất đẹp. Tuy nhiên giá cả đắt đỏ, tiền hưu của tôi nhất định không đủ trả, nhưng tôi còn có nhà riêng của mình, đem bán nó đi, tiền cũng không còn là vấn đề nữa, nhưng tài sản còn lại trong tương lai tôi muốn để dành cho con cái. Con cái lại rất hiểu chuyện, chúng nói tài sản của mẹ thì mẹ tùy ý sử dụng, không cần lo cho bọn con. Số tiền còn lại đúng là tôi muốn chuẩn bị để vào viện dưỡng lão. Sống trong nhà, kem chỉ cái gì cũng không thiếu. Rương hòm, ngăn tủ, ngăn kéo đều đầy ắp các loại đồ dùng, quần áo 4 mùa, đồ dùng 4 mùa, chồng chất như núi. Tôi thích sưu tầm, tem sưu tầm đã thành từng chồng lớn, ấm từ xa cũng đã hơn 10 cái, còn có rất nhiều vật linh tinh cất giấu, nào là ngọc bích, hạt óc chó, vật trang sức, đặc biệt là sách, cả một mặt tường là sách, chật kín đầy ắp. Rượu ngon thì mao đài, ngũ lương, rượu tây thì cũng phải mấy bình. Còn có nguyên bộ đồ điện gia dụng, dụng cụ nấu nướng, nồi niêu xoong chảo, củi gạo dầu muối, đủ loại đồ gia vị, nhét chặt đầy phòng bếp. Còn hơn chục cuốn album ảnh. Nhìn một phòng tràn đầy đồ vật, tôi cũng thấy phát rầu. Viện dưỡng lão chỉ có một gian phòng, một cái tủ, một cái bàn, một giường, một ghế sofa, một tủ lạnh, một máy giặt, một tivi, điện từ, lò vi ba. Căn bản không có chỗ để lưu giữ của cải mà mình tích lũy. Trong chớp mắt, tôi đột nhiên cảm giác được những của cải này đều là dư thừa. Chúng cũng không thuộc về mình. Tôi chẳng qua là nhìn một cái, chơi một chút, dùng một lát, chứ trên thực tế chỉ thuộc về thế giới này. Những sinh mệnh lần lượt lướt qua ta cũng chỉ là quần chúng. Hoàng đế cho rằng là của trẫm đấy, nhưng bây giờ nó là của nhân dân, của xã hội, chỉ có thể trở thành lịch sử. Tôi bỗng nhiên hiểu ra tại sao Bill Gates muốn đem toàn bộ tài sản của mình, tại sao Jack Ma tuyên bố muốn tặng toàn bộ đồ cất giữ cho viện bảo tàng. Đó là bởi vì bọn họ hiểu rồi, tất cả vốn dĩ không phải của họ. Bọn họ chẳng qua là nhìn một cái, chơi một chút, dùng một lát, sinh mạng không theo, chết không mang đi. Chi bằng tích đức làm việc thiện lưu lại phúc cho con cháu, đó mới thật là sáng suốt. Một phòng đồ đạc của tôi thật muốn đem hiến tặng, nhưng lại không nỡ. Phải xử lý chúng thành một vấn đề khó khăn, con cháu lại chẳng dùng được bao nhiêu. Tôi có thể tưởng tượng lúc cháu mình đối mặt với những bảo bối tôi khổ tâm tích lũy thì sẽ đối xử thế nào. Quần áo, chăn đệm toàn bộ đều vứt đi, hơn chục cuốn album quý báu bị đốt bỏ, sách bị coi như phế phẩm bán đi, đồ cất giữ không có hứng thú sẽ bị dọn sạch, đồ gỗ lim trong nhà không dùng cũng sẽ đem bán giá rẻ. Giống như phần cuối Hồng Lâu Mộng, chỉ còn lại trắng xóa một mảnh, thật sạch sẽ. Tôi quay lại nhìn đống quần áo như núi,
chỉ thấy vài bộ thích mặc. Đồ dùng phòng bếp chỉ chừa lại một bộ nồi niêu chén bát. Sách chọn lấy vài cuốn đáng đọc, ấm từ xa chọn loại một cái để uống trà, mang theo chứng minh thư, giấy chứng minh, giấy chứng nhận người già, thẻ y tế, hộ khẩu, đương nhiên là có thẻ ngân hàng, vậy là đủ rồi. Đây chính là toàn bộ gia sản của tôi đi rồi, từ biệt hàng xóm. Đem trả ngôi nhà này lại cho thế giới này. Đúng vậy, đời người chỉ có thể ngủ một giường, ở một gian phòng. Dù nhiều hơn nữa, đều là để nhìn chơi. Nhân sinh trên đời quả thật không cần quá nhiều. Đừng quá coi trọng vật chất, bởi vì tất cả cuối cùng đều phải trả lại cho thế giới này. Chi bằng xem nhiều sách, ở bên cạnh người thân, yêu mến bạn bè bên cạnh, làm cho cả thế giới này bởi vì có tấm lòng yêu thương của bạn mà trở nên càng tốt đẹp.